Thành Nghị đã xuất hiện tại sự kiện bờ A của làng Trần Tây, nơi người hâm mộ được tặng củ cải muối. Thật lòng mà nói, khi nghe tin siêu sao Thành Nghị sắp đến chơi bóng rổ ở một ngôi làng tại Trần Tây, Hoài Hóa, phản ứng đầu tiên của tôi là liệu đây có phải chỉ là một chiêu trò quảng cáo không? Chẳng phải người nổi tiếng lúc nào cũng rực rỡ ánh đèn nen ở khu thương mại trung tâm và trên thảm đỏ sao? Sao lại lao đầu vào một sân bóng rổ làng quê mà thậm chí còn chẳng có sân bóng chuyên nghiệp nào? Cảnh tượng này cứ như du hành thời gian vậy. Sự kiện bờ A của làng Trần Tây đã lan truyền trên mạng. Nhờ sự trở về quê hương của Thành Nghị, chính quyền thị trấn đã nhiệt tình phát bánh, củ cải muối và bánh ngải cứu. Cảnh sát và dân làng thay phiên nhau chiều chuộng người hâm mộ, tạo nên một cảnh tượng ủng hộ toàn làng ấm áp khi những người nổi tiếng hô vang cố lên, quê hương ơi, bằng tiếng địa phương. Và khi lá cờ đỏ 5 sao cùng bài hát về Tổ quốc vang vọng khắp thung lũng. GNG xe cộ hai chiều và nỗi nhớ quê hương đã cho phép 5 triệu người chứng kiến cách thăng hạng cảm động nhất ở một thị trấn nhỏ. Tháng 8 năm nay, sự kiện bờ A của làng tại huyện Trần Tây, thành phố Hoài Hóa, tỉnh Hồ Nam, thực sự là một cảnh tượng đáng chú ý. Bạn đã bao giờ chứng kiến một sự kiện dành cho người nổi tiếng mà chính quyền địa phương không phát gậy phát sáng hay cổ vũ người hâm mộ, mà thay vào đó họ mang đến cho những người hâm mộ đang chờ đợi hương vị quê nhà củ cải muối và bánh ngải cứu chưa? Ngay khi câu chuyện này lan truyền, cư dân mạng khắp cả nước đã tỏ ra thích thú, gọi hành động của Trần Hy là chiều chuộng người hâm mộ theo kiểu sách giáo khoa. Ngày 20 tháng 8, lễ khai mạc giải bóng rổ nông thôn hòa hợp toàn quốc tại huyện Trần Hy lẽ ra phải là một dịp vui vẻ cho dân làng. Ai có thể ngờ rằng sự xuất hiện đột ngột của một cậu bé quê nhà, nam diễn viên Trình Nghị lại ngay lập tức khiến cả hội trường trở nên náo nhiệt. Trước khi anh chính thức xuất hiện, hội trường đã chật kín hàng ngàn người hâm mộ từ khắp cả nước, được gọi là quốc quả, cũng như dân làng địa phương. Đám đông thực sự chen chúc, vai kể vai, tiếng hô vang chỉnh phong phá lang quyết tiến lên vang dội đến nỗi có thể nghe thấy từ cả những dặng núi. Sự nhiệt huyết dâng trào đến mức dường như có thể lật đổ cả đỉnh núi Trần Hy. Cảnh tượng này thực sự là một cảnh tượng đột phá chưa từng có trong lịch sử giải bóng rổ làng. Lượng người xem trực tiếp trên mạng đã tăng vọt lên hơn 5 triệu, lập kỷ lục mới về lượng người xem trong một sự kiện ở vùng nông thôn. Ngoài đời, người hâm mộ và cư dân Chelsea vô cùng yêu mến chào mừng Gowa. Bạn hỏi, Thành Nghị, cố lên. Không khí sôi động đến mức gần như giống như một bữa tiệc đêm giao thừa, chân thực và sống động hơn bất cứ thứ gì được chiếu trên tờ vờ. Tuy nhiên, điều thực sự khiến sự kiện này lan truyền, thậm chí trở thành huyền thoại, không phải là lượng người xem nhờ vẻ ngoài nổi tiếng của Thành Nghị, mà là sự ấm áp chân thành và nồng nhiệt lan tỏa khắp người dân Chelsea. Hãy tưởng tượng, người hâm mộ di chuyển hàng ngàn dặm để xếp hàng dài dưới cái nắng như thiêu đốt. Cảm thấy hơi lo lắng ngay lúc đó, nhân viên chính quyền thị trấn địa phương đã phát đặc sản Chelsea, bánh củ cải muối và bánh ngải cứu cho những người hâm mộ đang chờ đợi. Củ cải muối chua giòn tan, giải khát và kích thích vị giác. Bánh ngải cứu dẻo dai và thơm phức, sưởi ấm trái tim. Đây không chỉ là việc trao tặng vật phẩm ủng hộ, rõ ràng là họ đang chiêu đãi khách bằng những món hàng cao cấp nhất. Cử chỉ chu đáo ấy quý giá hơn bất cứ điều gì khác. Các cảnh sát giữ gìn trật tự tại hiện trường không hề tỏ ra hạ cố, vừa bận rộn chỉ đạo đám đông, họ vừa kiên nhẫn chỉ đường cho những người hâm mộ lạc đường, cư xử như những người anh em tốt bụng nhất ở nhà. Thậm chí còn ấm lòng hơn nữa là những người dân làng Trần Tây chất phác, khi thấy quốc fan từ nơi khác đến, mệt mỏi hoặc điện thoại sắp hết pin, họ sẽ chủ động chào đón. Cô ơi, đến nhà tôi một lát sạc điện thoại rồi uống chút gì đó nhé. Chỉ với những lời đó, khoảng cách giữa ngôi sao và người hâm mộ đã tan biến. Họ cảm thấy như một gia đình. Sự kiện dành cho người nổi tiếng này đã được biến thành một sự kiện xế hết một điều chuộng người hâm mộ toàn làng, với từng chi tiết thấm đẫm hơi ấm tình người, xoa dịu trái tim. Khi Trình Nghi cuối cùng bước lên sân khấu, anh không mặc bất kỳ bộ trang phục cầu kỳ nào, mà chỉ mặc một chiếc áo sơ mi trắng đơn giản và quần short đen, trông thật sạch sẽ và tươi tắn. Nhưng khi thực sự đến nơi, tôi mới nhận ra mình đã hẹp hòi đến nhường nào. Hôm đó, sân bóng rổ nhỏ ngoài trời ở Trần Khê chật kín người. 3 tầng, không khí không nồng nặc mùi nước hoa, mà cờ hờ thoang thoảng mùi đất, mùi mồ hôi và sự phấn khích tột độ. Đây không phải là một buổi chụp ảnh gian dựng cho những người nổi tiếng về thăm quê, mà là một bữa tiệc bóng rổ cuồng nhiệt dành cho những người bình thường chúng tôi. Vậy đấy,
Điều thực sự làm nên tên tuổi của Thành Nghị không phải là địa vị người nổi tiếng, mà là lòng tận tụy và đam mê bất diệt của anh. Điều này không chỉ thắp sáng bảng điểm, mà còn thổi bùng sức sống và nhiệt huyết của vùng đất Trần Hy. Anh đã cho cả nước thấy rằng, ngay cả trên những cánh đồng, ẩn chứa bên trong sức sống mãnh liệt và niềm vui thể thao thuần khiết nhất. Anh bắt đầu nói bằng giọng địa phương, chính thống của Trần Tây. Đây là nơi tôi lớn lên. Tôi rất vui khi được cổ vũ cho các vận động viên quê hương. Ngay khi những lời này khiến khán giả cười nghiêng ngả, đám đông như vỡ òa, giọng anh thoáng chút xúc động, và ánh mắt anh tràn ngập niềm tự hào và phấn khích không thể kiềm chế. Khoảnh khắc đó, anh không còn là siêu sao xa vời trên tờ vờ nữa, anh là chàng trai đến từ Trần Tây. Chàng trai giữa chúng ta, Phó Thế Kỳ, một cách giản dị và chân thành nhất. Anh bày tỏ với mọi người tình yêu sâu sắc của mình dành cho quê hương. Trong khoảnh khắc xúc động, anh cầm lá cờ đỏ 5 sao rực rỡ, giơ cao và dẫn dắt toàn thể khán giả hát vang bài hát về Tổ quốc. Bài hát vang vọng khắp các thung lũng của Trần Tây, và tất cả mọi người, từ người hâm mộ đến dân làng, đều hòa giọng theo. Khung cảnh thật sôi động. Những bình luận trong buổi phát trực tiếp nhanh chóng tràn ngập màn hình, ai cũng thốt lên. Bầu không khí này thật sôi động, cảm giác tự hào và gắn bó chân thành ấy là điều không thể thay thế bởi bất kỳ hình thức tiếp thị hay quảng cáo thương mại nào. Thực tế, từ Lâm Tĩnh Vũ hào hiệp trong truyền kỳ đến Vu Tư Phong nhẫn nại và giàu tình cảm trong Lưu Ly, cho đến Lý Liên Hoa khắc kỷ trong Lâu đài Liên Hoa, mỗi vai diễn của anh đều toát lên một quyết tâm mãnh liệt chiến đấu đến cùng. Cư dân mạng nói đùa, người khác dựa vào xu hướng tìm kiếm, còn anh ấy thì tự mình vượt qua các vai diễn. Chẳng phải sự tận tụy và kiên trì trong diễn xuất này đã phản ánh hoàn hảo sự kiên cường không gì lai chuyển nổi của người dân Trần Tây sao? Dù đã trở thành ngôi sao, nhưng bản chất bên trong anh vẫn không hề thay đổi. Tên thật của anh là Phó Thế Kỳ, và anh chưa bao giờ quên quê hương Trần Tây của mình. Cãi hát một quê hương bị lũ lụt, anh đã âm thầm quyên góp tiền bạc và nhu yếu phẩm. Khi cam rốn Trần Tây hết hàng, anh đã tìm cách quảng bá chúng, giúp nhiều người biết đến sản phẩm tốt của quê hương mình hơn. Trong những năm qua, anh đã âm thầm trở về Trần Tây nhiều lần để tham gia các hoạt động phúc lợi công cộng và đóng góp cho quê hương. Khi một người dân làng nhắc đến anh, mắt họ rưng rưng, và họ nói với vẻ xúc động, tôi vẫn nhớ hồi nhỏ anh ấy trèo lên cây bồ đề cổ thụ ở cổng làng. Giờ đây, chúng tôi chỉ vào tờ vờ và nói với con cháu mình, nhìn kìa, đó là cậu bé ở làng mình. Những lời này chứa đựng biết bao niềm tự hào và tình yêu thương. Vậy nên bề ngoài lễ hội ba ở Trần Tây này có vẻ giống như một cuộc tấn công thu nhỏ không gian của một ngôi sao hàng đầu vào một huyện nhỏ, ngay lập tức thu hút sự chú ý rất lớn. Nhưng khi xem xét kỹ hơn, hoàn toàn không phải vậy. Đó thực sự là một cuộc hành trình hai chiều giữa thị trấn nhỏ Trần Tây và những người hâm mộ nơi đây. Trình Nghi, với giọng địa phương chuẩn mực và vẫy cờ Tổ quốc, đã khuấy động cả sân khấu, thu hút đông đảo người qua lại và sự chú ý của cả nước đến vùng đất đã sinh ra và nuôi dưỡng anh. Còn Trần Tây thì sao? Không hề nao núng trước lượng khách tăng đột biến. Họ đã đón nhận sự giàu có vượt bậc này bằng những bát củ cải muối chua ấm nóng, những căn phòng dành riêng cho người hâm mộ nghỉ ngơi và nạp năng lượng, cùng sự ấm áp và lòng tốt chân thành. Chẳng phải điều này còn chân thành và mạnh mẽ hơn tất cả những chương trình quảng bá hào nhoáng nhưng trống rỗng kia sao? Đây không chỉ đơn thuần là một sự kiện săn đón ngôi sao, là sự giao thoa hoàn hảo giữa giao thông và tình người. Một ví dụ thành công về sự kết hợp hữu cơ giữa sức ảnh hưởng của người nổi tiếng và bản sắc địa phương. Như cư dân mạng đã nói, vì một người mà tôi yêu một thành phố, Trần Hy đã tạo nên một bước đột phá về văn hóa. Bát củ cải muối chua này không chỉ chua chua, thơm ngon mà còn là minh chứng hoàn hảo cho lòng hiếu khách của người dân Trần Hy. Sự kiện này đã đưa Trần Hy, một thị trấn nhỏ trước đây ít người biết đến, ngay lập tức đi vào trái tim người dân trên khắp đất nước. Thực sự làm nên chuyện. Sự kiện này đã mang đến một góc nhìn mới mẻ về sự hồi sinh nông thôn trên toàn quốc, chứng minh rằng sự chân thành và lòng tốt chính là vũ khí cốt lõi thu hút và giữ chân khách du lịch, đồng thời thực sự xây dựng nên các thương hiệu địa phương. Trần Khê, theo cách riêng độc đáo của mình, đã cho phép người dân khắp cả nước chiêm ngưỡng vẻ đẹp và cảm nhận sự ấm áp của nó. Bát củ cải muối này không chỉ thể hiện sự vĩ đại của Trần Khê mà còn cho thấy tiềm năng vô tận của việc tái thiết nông thôn. Làm sao Trần Khê, một ngôi làng Trung Quốc như vậy, lại không được mọi người tán thưởng?